chiều chơi vơi.
em tình yêu mới, chẳng có trái tim biển xanh, sống xa đưa giấc mộng lành. Chẳng chiếu sáng em bằng tia nắng, xóa tan bao ngày tăm tối. Chẳng có mắt môi đẹp thơ, ngỡ như thiên thần trong giấc mơ. Hãy
duyên hồng tươi, tươi thắm kết mùa duyên hồng tươi. Đêm nay chẳng gặp mấy tình yêu ngất ngây, mình tròn với thời gian. Đêm nay sông tràn dâng, mùa hoa cũng say tìm về gió mùa xuân. Quê anh thắm xanh, bao nhiêu cô gái vui mời chào em. Xa xa bầy tre thơ chào nắng sớm, cùng đùa reo ca hát. Em là nàng dáng tin hồng đôi môi, nụ cười thơm lúa mới. Tay anh chờ đón em, người anh thương kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm kết môi duyên hồng tươi. Xanh mình tìm thăm quê cũ, ta nhìn đồng lúa thơm, đàn chim vui cờ bay bay phơi phới. Mẹ anh chờ đón em, người anh thương kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm kết môi duyên hồng tươi. Xa xa bay tre thơ chào nắng sớm, cùng đùa reo ca hát. Nàng dáng tin hồng đôi môi, nụ cười thơm lúa mới. Tay anh chờ đón em, người anh thương kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm kết môi duyên hồng tươi. Đêm nay chẳng gặp mấy tình yêu ngất ngây, mình tròn với thời gian. Đêm nay sông tràn dâng, mùa hoa cũng say xa bay tre thơ chào nắng sớm, cùng đùa reo ca hát. Em là nàng dáng tin hồng đôi môi, nụ cười thơm lúa mới. Tay anh chờ đón em, người anh thương kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm kết môi duyên hồng tươi, tươi thắm kết môi duyên hồng tươi. dần chẳng có mà thương rộng dài thêm. Em nhớ ngày, em nhớ đêm, dần mà thương xoáy lòng em đỏ. Thương mà dần dễ gì đã có, em chỉ tìm mà thương
dặm dần chẳng có, mà thương rộng dài thêm. Em nhớ ngày, em nhớ đêm, dần mà thương xoay lòng em đỏ, thương mà dần dễ gì đã có. Em chỉ tìm thấy ở anh thôi. Một nắng hai sương đổi trời đạp đất, bao phút vào bàn tay em dần mà thương, mà thương. Anh lại đi khắp mọi nẻo đường, mang câu ca và tình yêu thắm nồng. Khi chờ gió anh vẫn ấm bởi dần rồi, cũng chỉ để của ông bà nội, chú rể Trung Cường. Và người đang đứng giữa đó chính là hai nhân vật chính của chúng ta, chú rể Trung Cường và cô dâu Thu Hằng. Và đang đứng bên tay phải của sân khấu đó chính là sự hiện diện của ông Kiên và bà Xuyên, song thân phụ mẫu của chú rể Trung Cường. Chúng ta hãy cùng dành những tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để chào đón sự hiện diện của những nhân vật quan trọng hôm nay. Vâng, kính thưa quý vị, trăm năm thì trong cõi người ta, và trai tài gái sắc khéo là chọn nhau. Chuyện tình duyên có chầu cao, cha mẹ đã dặm hỏi, cưới nhau cũng phải chọn ngày. Ngày mai, Chủ nhật ngày 13 tháng 1 năm 2019 là ngày lành tháng tốt mà hai bên gia đình sẽ chính thức long trọng tổ chức hôn lễ chúc mừng hạnh phúc trăm năm của đôi bạn trẻ. Nhưng trong buổi chiều ngày hôm nay thì tại khán phòng cưới, gia đình ông bà Kiên Xuyên cũng long trọng tổ chức đại tiệc báo tin vui mừng hạnh phúc trăm năm của đôi tân hôn. Sự hiện diện và có mặt của tất cả quý vị quan khách là một niềm vui, một niềm vinh dự và rất là hạnh phúc đối với gia đình chúng tôi. Trước khi bữa tiệc được bắt đầu thì tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời ông nội của chú rể Trung Cường. Ông sẽ đại diện cho gia đình có đôi lời phát biểu cảm ơn cũng như mời tiệc tới toàn thể quý vị. Trân trọng. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, các bác, anh chị em, kính thưa các vị quý khách. Hôm nay ngày tốt, giờ tốt, gia đình tổ chức tiệc cưới cho cháu Trung Cường. Được sự hiện diện của tất cả các cụ, các ông, các bà, các bác, các anh, các chị cùng các vị quý khách, tôi thay mặt gia đình xin cảm ơn. Thay mặt cho gia đình, tôi trân trọng kính mời các cụ, các ông, các bà, các bác, các anh, các chị cùng các vị quý khách ta ổn định chỗ ngồi trong bàn tiệc để chuẩn bị đến giờ khai tiệc. Và tôi nhờ MC giới thiệu chương trình để tất cả các cụ, các ông, các bà, các bác, các anh, các chị cùng nâng ly chúc mừng hạnh phúc cho hai cháu Cường Hằng. Để cho không khí ngày hôm nay được vui vẻ, bữa tiệc ngày hôm nay được ý nghĩa, ngon miệng. Vâng ạ, mời toàn thể quý vị. Vâng ạ, gia đình đã sẵn sàng và có lẽ quan khách cũng đã sẵn sàng. 1, 2, 3 2, 3 2, 3 chúc mừng hạnh phúc. Vâng ạ, xin được một lần nữa chân thành cảm ơn tới sự hiện diện của tất cả quý vị đã về dự tiệc với gia đình ngày hôm nay. Xin được kính chúc cho toàn thể quý vị có một bữa tiệc vui vẻ, ý nghĩa và thật sự ngon miệng. Cũng như sẽ gửi tới quý vị cùng với gia đình sẽ chuẩn bị được đón một năm mới Kỷ Hợi năm 2019 sức khỏe, hạnh phúc, an khang và thịnh vượng. Xin được chân thành cảm ơn và lúc này xin được mời đại gia đình chúng ta sẽ di chuyển tới từng bàn tiệc để mời tới quan khách những ly rượu thay cho lời cảm ơn. Xin mời. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
xa, hãy đưa người yêu trong nắng đêm lũy che gì già. Hãy tin hơi yêu năm tháng không hề đạt phai, cầu mang dù lòng ta người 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 có. Hãy subscribe
dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ, thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành suối mái treo vui, bên thanh bình ta sống thành thơi, quyền hoa ơi xin dậy rồi. Làng quê ta hôm nay vui quá, có em về trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày đầu che cắt, đôi môi hồng miệng cười xinh xắn. Chợ quê xưa thành phố mới, có em về con nước mừng vui, có em về cho bên nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dịch dậy tôi. Bao năm ước mong để nguyên hương đẹp đôi vợ chồng.
hành trang trên con đường làm đồ nhà trang giáo viên mang theo từng bước chân ngang đám cưới về trên thành đô hôm nay trông chú rể thật là hiền chào bông tai đẹp cưới dây chuyền cô dâu qua phố đông gặp người yêu bao năm ước mong để yên đường đẹp đôi vợ chồng đưa em về phố chợ quanh tháng trên con đường làm đồ nhà trang giáo viên mang theo từng bước chân ngang đám cưới về trên thành đô hôm nay trông chú rể thật là hiền chào bông tai nhật cưới dây chuyền vàng cô dâu xinh xắn bên họ chào bông tai nhật cưới dây chuyền vàng cô dâu xinh xắn bên họ Hãy subscribe
đừng nghe âm thanh. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
đến chơi nhà rằng phải chi cách đến chơi nhà. Giấc đời hát xuống trên trà mười nhà, giấc đời hát xuống trên trà mười nhà. Để anh xây một cung trầu giờ đặt hoàn tiền qua cầu. Có đang rất vui, đây là mùa xuân rất hiền, đây là hoa rất thơm, đây là hạt riêng chín đang hạt ngọc trên lá cò, chim bông cờ xuân trước hiên nhà. Vì em đã biết anh chiều qua, người em vẫn thấy khi nằm mơ, người vừa hiền hương dễ thương, lại vừa đẹp trai nhất vùng, để theo cùng hoa cỏ mùa xuân và mùa xuân. Vì em đã biết anh chiều qua, người em vẫn thấy khi nằm mơ, người vừa hiền vừa dễ thương, lại vừa đẹp trai nhân vụ, đến theo cùng hoa cỏ mùa xuân và mùa xuân. Yeah.
chọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời cầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin về cùng con mà cũng tiên rơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hãy chúng ta dẫu cho ngày còn chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc. Như thế nào? Chúc hai